Hello mọi người, đây sẽ là clip chia sẻ kinh nghiệm du lịch Hồng Kông tự túc phần 2 của gia đình mình. Phần này thì nhà mình sẽ chuyển từ khách sạn bên khu Tiêm Sa Thủy sang khách sạn bên đảo Hồng Kông, cũng như là tham quan các địa điểm nổi tiếng khác nữa. Và vẫn như những phần trước thì mình sẽ chia sẻ đầy đủ thông tin, chi phí, kinh nghiệm mà mình đã đúc kết lại được sau chuyến đi. Hy vọng là sẽ giúp ích được cho mọi người và mong là mọi người sẽ đồng hành cùng gia đình mình đến hết clip này nhé. Cả ngày hôm nay thì gia đình mình sẽ khám phá đảo Hồng Kông nha. Bọn mình vừa ra khỏi tàu khu trung tâm và đã đến Central của Hồng Kông. Trời ơi, nhiều nhà cao tầng rất là đông đúc và nhộn nhịp nha. Và bữa trưa nay thì nhà mình lựa chọn một quán dim sum truyền thống đã có lịch sử hơn 100 năm tuổi tên là Liên Hương Lâu. Mình cũng không biết có đọc đúng không nữa, mọi người thông cảm nhé. Quán được mở từ năm 1889 ở Quảng Châu và đến những năm 1920 thì đã có mặt tại Hồng Kông. Cơ sở ở Central này thì cũng bắt đầu hoạt động từ đó luôn. Tuy nhiên là khi mình lên clip này thì chi nhánh này cũng đã đóng cửa rồi mọi người ạ. Và từ tháng 4 thì họ đã chuyển sang địa điểm mới ở ngay gần. Thực sự với một nơi mở được hơn 100 năm như thế này thì mình cũng thấy rất là may mắn khi mà vẫn kịp để trải nghiệm. Có lẽ là muộn so với giờ ăn bình thường rồi nên là nhà mình chỉ cần đợi khoảng 10 phút là có bàn. Tuy nhiên quán vẫn rất là đông và chỉ có 3 người nên là nhà mình vẫn ngồi ghép bàn với 2 nhóm khác. Liên Hương Lâu thì nổi tiếng với không gian và phong cách phục vụ kiểu truyền thống. Họ sẽ có quầy xe đẩy với rất nhiều thố dim sum. Mọi người sẽ ra tận nơi để chọn món và sau đó thì họ sẽ tích vào tờ giấy mà mình được phát lúc vừa ngồi vào bàn. Trong lúc ăn thì cũng có các cô đẩy xe qua lại để hỏi xem mình có muốn ăn các món khác không. Mình hỏi thì trà ở đây vừa có thể tráng bát đũa mà cũng có thể uống luôn được nhá. Rất là đông luôn mọi người ơi. Chưa bao giờ tôi ăn được ở đâu có cái sườn ngon như thế này luôn. Xong nó bóng người, cả miến bên trong nữa. Mình vừa lấy thêm cái bánh này. Bên trong thấy bảo là lạp sườn hay sao á mọi người. Nó chỉ là một cái bánh bao bên trong có lạp sườn thôi, bên trong và nó thơm thơm rồi mùi hoa mọi người ạ. Cái băng ra phần trứng chảy bên trong này kiểu đặc đặc mọi người, nó không chảy lắm, mặc dù nó không quá ngọt nhưng mà cái phần nhân nó không thơm. Bây giờ thì nhà mình sẽ đi lên cái thang máy mà dài nhất thế giới, dài 800m thì phải mọi người ạ. Ở đây là cái Central Market này cũng là một nơi rất là nổi tiếng này mọi người. Bây giờ bọn mình sẽ vào đây trước bởi vì là lúc sau thì bọn mình sẽ đi lên cái thang máy kia rồi. Nhà mình định lên thang máy nhưng lại bắt gặp trung tâm Central Market nên quyết định vào đây trước. Ở thế kỷ trước thì đây từng là khu chợ truyền thống nhưng giờ đã được cải tạo thành khu vực phức hợp thương mại, ẩm thực và văn hóa mang tính biểu tượng của Hồng Kông. Khi vào đây mọi người sẽ thấy một không gian giao thoa giữa truyền thống và hiện đại. Các sản phẩm bày bán đều rất là địa phương và mang những nét đặc trưng của Hồng Kông. Ở đây còn có một chiếc đồng hồ mà giống như là biểu tượng của nơi này ý. Và rất là nhiều bạn trẻ hay đến đây chụp hình check-in. Nhưng mà mình không biết nó ở đâu nên là mình đã không nhìn thấy. Vừa ra khỏi đây thì chồng con mình lại nhìn thấy cửa hàng Donkey nên là phải vào đó luôn. Đây là một chuỗi siêu thị bán lẻ giảm giá của Nhật. Cơ sở ở khu Central này khá là hot. Đồ trong này nhiều quá trời, từ đồ chơi, đồ ăn cho đến make up. Cuối cùng thì nhà mình cũng lên được đây. Đây là chiếc thang cuốn ngoài trời có mái che dài nhất thế giới với chiều dài hơn 800m. Buổi sáng từ 6 giờ cho đến 10 giờ thang sẽ chạy hướng xuống, còn từ 10 giờ 20 đến 12 giờ đêm thang sẽ đi lên. Nếu mọi người muốn đi hướng ngược lại thì chỉ có thể đi thang bộ bên cạnh. Ngoài ra còn có các thang nối để đi ra phố mọi người, thế nên là mọi người có thể xuống ở bất cứ đoạn nào để chơi ở phía dưới nhé. Ở bên này khi đi thang cuốn thì chúng ta nên đứng ở bên phải, còn bên trái thì dành cho những người cần chạy vội. Mình chỉ đứng bên trái chụp cái ảnh khi đang vắng thôi nha, xong rồi mình sẽ quay lại bên phải. Đã đến Hồng Kông rồi thì hãy uống trà sữa Lan Phong Yue nhé mọi người. Quán được mở từ năm 1952 và đây là một trong những hàng trà sữa lâu đời nhất ở Hồng Kông. Và cửa hàng ở khu Central này chính là bản gốc nha mọi người. Vì chỗ này nhỏ và đông nữa, vậy cho nên họ có quy định nếu muốn ngồi ăn ở bên trong thì mọi người phải order ít nhất 40 đô một người. Và cứ đi thẳng vào trong để hỏi nhé. Còn nếu chỉ muốn uống trà và check in với cốc có logo ấy thì các bạn hãy xếp hàng ở ngoài để mua mang về nha. Đậu đỏ mình không thích lắm vì nó hơi ngọt nhưng mà cái phần sữa thì rất là ngon. Mình nghĩ ở nhà mà ai thích uống ngọt ấy thì sẽ không thích uống bên này đâu, nhưng mà mình là kiểu ở Việt Nam uống rất là nhạt đường, thế nên là đối với mình những cái nước này nó rất là ngon ấy. Nó thơm mùi trà và nó không quá ngọt. Đang đi lang thang thì nhà mình gặp tiệm bánh Thái Sương. Đây cũng là một tiệm bánh lâu đời và nổi tiếng của Hồng Kông, được mở từ năm 1954. Ngoài Hồng Kông thì họ còn có mặt ở Singapore nữa. Chồng mình thì thấy bánh này ngon nhưng mà mình thì thích kiểu vỏ bánh ngàn lớp hơn, còn đây là vỏ bánh quy bơ nhá. Tuy nhiên thì cái vỏ bánh này lại là điểm đặc sắc và nổi tiếng của họ ấy. Vỏ nó không phải vỏ ngàn lớp đâu, nó là cái vỏ kiểu xốp. Vị trứng mềm mềm thôi. Thật ra mình thấy nó cũng không thơm lắm nha. Ta hay tại mình không thích ăn bánh trứng lắm. Với cả được cái là vị nó nhạt chứ nó không ngọt và mình không thích ăn bánh ngọt. Buổi chiều nay thì nhà mình đi dạo lang thang ngắm khu trung tâm. Ở bên này nhà và các quán cà phê nằm dọc theo con đồi rất là chill. Các quán cà phê cũng đông nghịt các bạn trẻ và khách du lịch nữa.
Đang đi thì bọn mình bắt gặp ngôi đền thờ Menmore nổi tiếng. Trời ơi, xếp hàng đông nghịt luôn mọi người. Tên đền thờ dịch ra là đền Văn Võ. Hai vị được thờ chính ở đây là thần Văn, Văn Xương Đế Quân và thần Võ, Quan Công. Thường thì các bạn trẻ đang chuẩn bị cho kỳ thi sắp tới thì hay vào đây dâng hương. Họ có cả khu bán sẵn lễ luôn, nhưng mà nhà mình chỉ đến đây để tham quan thôi nên là không mua. Lúc ở đây thì mình không biết, nhưng về nhà thì mình mới đọc được đây là chiếc chuông đồng được khắc từ năm 1847 đấy mọi người. Con nóng à? Thực sự là nhà mình còn chưa khám phá hết khu này nữa. Nếu mà được quay lại Hồng Kông thì nhất định là mình sẽ dành ra một buổi chiều dài hơn lang thang ở đây. Giống như kiểu khu phố cổ của nước mình ấy, rất là nhiều cửa hàng local xinh xắn và nhỏ nhỏ. Quanh khu trung tâm này thì mình tìm review thấy có rất nhiều quán cà phê hot. Mình đi qua thì đông ơi là đông luôn, thế nên quyết định vào tạm một quán xinh xắn ở ven đường thôi. Rất là buồn cười mọi người ơi, mình vào cái quán cà phê này ấy, xong kiểu mình gọi là trà, đầu tiên mình gọi trà ô long vải, xong người ta bảo hết. Thế xong cuối cùng là ở trong cái list thì chỉ có 3 loại trà thôi, mà cái trà thứ 3 nó là trà gừng. Thế là mình không muốn uống trà gừng, mình gọi một cái trà tên là sencha ấy, nghĩ là nó là cái trà gì đấy đặc biệt, xong cuối cùng nó giống như vị trà đá ở nhà mọi người. Nhưng mà giá của nó rơi vào tiền, nó khoảng hình như khoảng 50 mấy đô à, mình không nhớ chính xác, khoảng 40 50 mấy đô. Thì tính ra tiền Việt nó phải rơi vào khoảng 150 170 nghìn gì đấy. Có nghĩa là mình đang uống trà đá với giá 150 170 nghìn. Còn đây là cái nước chanh của mình, người ta pha thì khá là ngon. Cái nước chanh này thơm nha. Lại mất ngủ đấy. Mình rất là buồn cười bởi vì là chồng mình là một người cực kỳ thích uống trà đá vỉa hè. Kiểu nếu mà ở Việt Nam thì chồng mình bảo đi cà phê, chồng mình sẽ chọn là đi uống trà đá. Thế là sang đây ông ấy được ngồi đúng quán cà phê và uống trà đá rồi đấy. Đến Lam Quế Phường rồi này mọi người. Xung quanh cũng có nhiều quán bar và quán ăn, nhưng mà nhà mình thì chỉ check in thôi vì đã có kế hoạch ăn ở một quán gần với chỗ mình ở rồi. Đây là bữa tối mà nhà mình khá mong chờ, đó là mì cua lông ở bếp dì 13. Xem review các quán ăn ở Hồng Kông ấy thì quán này được review nhiều quá trời luôn. Vừa ra là họ sẽ cho mình ba cái này, lúc đầu mình cần để rửa nhưng hóa ra người ta bảo uống được. Cộng với cả cái bánh hồng tôm. Đây là cái món mì này đây này. Mình quyết định sẽ gọi cái này, còn một cái mì trộn rồng. Hai bạn. Một là mình sẽ chấm vào đây, hai là mình đổ cái gạch cua ha, mình đổ cái gạch cua đấy vào trong cái mì, tùy mọi người. Đúng kiểu nó đẫm cua luôn. Rất là nhiều gạch cua với sốt, nó hơi cay cay một xíu. Nó có cả trứng ha. Còn đây là bát mì hợp cẩm của mình, ngon he. Đây là trứng, đây là các loại. Ui, rất là nhiều bò nha mọi người, nhiều kinh khủng. Cái sợi mì gạo của họ ấy thì kiểu dày hơn là sợi phở ấy, nó hơi bị đặc ở trong mồm một xíu, bị dày ghê luôn. Chúng mình lại quay lại Big Jam đây. Bọn mình lên được cái taxi này xinh dã man. Bọn mình đang quay lại The Big Jam đây. Tối qua mình đã phải đặt lại vé để đi lên The Big Jam rồi, nhưng mà về thì chắc là mình sẽ tìm cách để refund cái vé của ngày hôm trước. Hôm nay thì là chủ nhật nên là rất là đông, nên là nhà mình vẫn cứ phải là đi sớm. Là chủ nhật thì The Big Jam mở sớm hơn mọi ngày luôn, để xem là ở trên đấy giờ này thì có đông không nha. Ồ, vắng lắm. Scan mã QR cho ba chỉ trước này. Rồi em đi đi. Đúng rồi, đấy là vé trẻ em nha, bây giờ vé người lớn của mình này. Đó. Rồi rất là vắng các bác ơi, không có một ai luôn. 8 giờ sáng ngày chủ nhật. Mình nghĩ là vì chủ nhật thì chắc mọi người đi ngủ hay sao, hôm nay vắng tanh luôn à. Như đã chia sẻ từ tập 1 của hôm trước thì nhà mình đã qua The Big Jam, nhưng mà hôm đó họ không hoạt động và nhà mình đã phải đổi lịch ha. Và sáng sớm hôm nay thì nhà mình đang quay lại. The Big Tram là tuyến đường sắt kéo cáp leo núi đầu tiên và lâu đời nhất của châu Á, hoạt động từ năm 1888. Tàu sẽ đưa mọi người từ khu Central lên đến đỉnh núi Thái Bình, hay còn gọi là Victoria Peak. Đó là điểm cao nhất của Hồng Kông.
Lưu ý là khi lên đến nơi thì mọi người có thể vào đài quan sát Skytrain 428 để ngắm cảnh 360 độ toàn thành phố. Nhưng mà phải mua vé nhá. Vé tàu và vé Skytrain thì mình đều mua trước qua Klook rồi. Mình thấy có nhiều bạn review là họ chỉ mua vé tàu thôi rồi lên đến nơi sẽ đi dọc đường núi để ngắm cảnh. Mình thấy đó cũng là một ý kiến hay nhưng mà mình chưa thử nên không thể review cho mọi người được. Cái này thì mọi người có thể tìm hiểu thêm nha. Bọn mình quyết định là đi vào The Bakehouse ăn trước, mà không ngờ là 8:30 xếp hàng ở trên này đông như thế này rồi. Khi mà tìm hiểu về ẩm thực của Hồng Kông thì mình thấy ai cũng nói đến bánh trứng của Bakehouse. Họ có chi nhánh ở rất nhiều nơi nhưng mà mình thấy chi nhánh ở The Big Tram này là nơi có view tuyệt vời nhất. Mọi người có thể thấy một hàng người dài đang xếp ở ngay trước quầy bánh ý, thì đừng xếp ở đây nhé, bởi vì những người xếp ở đây chỉ để mua về thôi. Còn nếu muốn ngồi ăn ở tại quán thì mọi người hãy sang cái chỗ mà có chữ Dine In nha. Lúc đầu thì nhà mình không biết nên là đã xếp hàng nhầm ở chỗ mua về mọi người ạ. Lúc này thì quán vẫn chưa đông nên là vừa mới đến thì nhà mình đã được vào bàn ngồi luôn. Họ xếp cho nhà mình ngồi ở góc bên trái. Cái góc này thì cũng khá là xinh nhưng mà lại không view được tàu chạy lên. Mọi người nên ngồi ở khu giữa nhá nếu mà muốn nhìn tàu nha. Còn có cả khu ở ngoài trời nữa. Khác với cả những cái hàng bánh trứng lâu đời ở bên Hồng Kông ấy thì Bakehouse được một đầu bếp người Thụy Sĩ mở ra với cửa hàng đầu tiên ở quận Loan Tể vào năm 2018. Giờ thì họ đã có chi nhánh ở khắp nơi ở Hồng Kông rồi. Tất nhiên là lúc mình xem review thì có người khen, có người chê. Thế nên là khi mà sang thì mình đã không kỳ vọng quá nhiều. Mà chắc là vì không kỳ vọng nên là mình lại cảm thấy ăn rất là ngon nha. Đây là bánh trứng nổi tiếng của The Bakehouse và mình thấy ai đến đây cũng ăn cái bánh trứng này ấy, thì bây giờ mình sẽ ăn thử nhá. Mọi người ơi, nó ngon nha, nó thơm và nó ngon, nó giòn giòn ở ngoài mà nó cái mùi trứng ở bên trong nó thơm. Hôm qua mình có ăn một cái nhưng mà hôm nay thực sự là ngon hơn nha mọi người. Mình là người ăn nhạt nhưng mà mình thấy cái này ngon đấy chứ. Ăn xong thì nhà mình lên đài quan sát Skytrain 428 để ngắm toàn cảnh Hồng Kông. Mình đọc thấy là đài cao 428m so với mực nước biển và là đài quan sát cao nhất ở Hồng Kông, nằm trên đỉnh núi Thái Bình hay còn gọi là đỉnh Victoria Peak. Lúc này vẫn còn sớm nên là không bị đông, có thể đi lại và chụp hình rất là thoải mái mọi người ạ. Ngắm cảnh từ đây thì chúng ta có thể thấy là Hồng Kông có rất nhiều các tòa nhà cao tầng, lại vừa có núi vừa có biển nữa. Mình rất là thích cái khung cảnh này luôn, và thực sự thì đây đúng kiểu là đặc trưng của Hồng Kông. Thấy bảo là nếu ngắm hoàng hôn vào buổi chiều thì sẽ đẹp hơn khi mà các tòa nhà đã bắt đầu lên đèn lung linh ý. Tuy nhiên là buổi chiều thì du khách lên đây cũng rất là đông nên cuối cùng thì nhà mình vẫn quyết định là đi vào buổi sáng. Ngắm cảnh xong thì ở bên cạnh là khu phức hợp mua sắm và nhà hàng ăn uống nữa mọi người. Tuy nhiên là vẫn còn những lịch trình khác nên là nhà mình chỉ đi xem thoáng qua thôi và sau đó là đi xuống núi. Lúc này là tầm khoảng 9:30-10 giờ ha, thì mọi người có thể thấy là chuyến tàu đi lên đã đông hơn khá là nhiều rồi. Lúc lên hãy ngồi bên phải, còn xuống thì ngồi ở bên trái để ngắm được toàn cảnh thành phố nhé. Và mình đến một hàng mì Monkey Cart có sao Michelin và xếp hàng cũng dài thế này đây để xem hết mất khoảng bao lâu nhá. Trưa nay thì nhà mình qua ăn tại một quán mì mà mình nghĩ là ngon nhất trong các quán mì mình đã ăn ở Hồng Kông. Quán tên là Monkey Cart Noodle. Cart noodle nghĩa là mì xe đẩy mọi người ạ. Ngày xưa thì mô hình mì xe đẩy khá là phổ biến dành cho người lao động. Và Monkey là một trong những quán nổi tiếng nhất của khu Thâm Thủy Bộ. Tất nhiên thì giờ họ đã phát triển thành quán ăn và mọi người sẽ ngồi ăn tại chỗ ở đây nha. Những cái danh hiệu họ đạt được rất là nhiều và họ gắn đầy ở trên cửa quán luôn. Cách ăn thì là mình sẽ vào chọn từ loại mì này cho đến loại rau này. Sau đó là mình sẽ chỉ hết những cái loại topping mà mình muốn. Nhà mình xếp hàng mất khoảng 20 phút. Tuy là nhìn hơi đông nhưng mà thực sự là mọi người hãy đến đây ăn thử nha. Sau khi order và thanh toán xong thì chúng ta sẽ sang nhà bên cạnh để dùng bữa. 2 bát mì thôi mà 3 người nhà mình còn không ăn hết nổi bởi vì quá là nhiều mọi người ạ. Cả nhà đang ngồi ăn thì có phim Châu Tinh Trì luôn. Ngon cực. Ôi. Nhâm nhâm nhâm. Lòng đầu trước nha. Nó béo kinh khủng luôn. Ngon nha mọi người, nó béo. Em mình lấy ở bát kia, đây là đáy theo. Ngon lắm. Như kiểu người ta ướp thuốc bắc ấy, nó không vị thuốc bắc đâu mà nó rất là thơm ấy. Củ cải hay cái gì mà mình sần sật ấy, nó hơi cay nhưng mà ăn cùng cái này nó sẽ trung hòa, đỡ bị thấy. Mình nhìn mình cứ tưởng nó là cái dạ dày gì cơ, hóa ra là như kiểu động ấy, nó kiểu chua chua ngọt ấy. Đây là gan. Gan cũng ngon. Gan vừa mềm vừa thơm, hơi có vị cay tê một xíu. Đây thì là cánh gà. Cánh gà thơm đỉnh luôn. Thử một xíu cái topping.
Củ cải cay nhưng mà ngon, ngon, trời ơi ngon. Ngon nha mọi người ơi, cái hàng này thực sự là ngon đấy mọi người. Nhất định phải qua đây nha. Không được mang nước ở bên ngoài vào nhé, bắt buộc là phải gọi đồ uống ở đây. 10 đô cả một cốc trà chanh to như này. Nhìn như bia á. Thế nhưng mà nó nhạt nha. Vừa rồi á, ngon lắm. Ngon. Ăn xong thì mọi người bước ra khỏi cửa quán rẽ trái luôn. Sau đó là đến cái ngã tư thì rẽ trái tiếp. Chỉ khoảng vài mét từ cái ngã tư này thôi thì sẽ có một quán sữa dừa cũng rất là ngon nha. Quán này thì mình tình cờ thấy chứ không phải là xem review trước, nhưng mà mình thấy là đáng thử nhá. Nhà mình vừa lên taxi để chuyển sang khách sạn thứ hai, và lần này thì bọn mình sẽ ở bên đảo Hồng Kông. Giá cho chuyến taxi này là 129 đô la. Đi như thế này thì đi taxi hợp lý hơn, bởi vì mình check tàu thì tất nhiên tàu thì đi rẻ hơn, nhưng mà buổi trưa ấy, đi tàu siêu đông, xong rồi nhà mình có một đống hành lý chắc chắn là không vác lên được, xong rồi đi cầu thang nữa chứ. Rồi còn phải chuyển chuyến đang đi line màu đỏ thì phải đi ra ngoài để chuyển sang line màu xanh, và thế nên rất là khổ. Nếu mà đi người không thì không sao, nhưng mà đi chuyển cùng với cả vali thì bọn mình quyết định là đi taxi cho nhanh. Trưa nay thì nhà mình check out khỏi khu Tiêm Sa Thủy và chuyển sang ở bên đảo Hồng Kông. Thực sự là lúc đầu thì nhà mình chỉ định ở Tiêm Sa Thủy ở đảo Cửu Long thôi, vì cái khu này quá là nổi tiếng rồi, từ trên phim ảnh hay là đọc cả review của mọi người thì ai đến đây cũng ở. Cái lần đầu tiên mà mình đi du lịch ở Hồng Kông thì mình cũng chỉ ở khu Tiêm Sa Thủy thôi, nhưng mà lần này thì mình muốn có thêm những trải nghiệm mới và mình đã chọn là ở đảo Hồng Kông 2 đêm cuối. Và rất là may là đây là một quyết định sáng suốt mọi người ạ, bởi vì mình rất thích đảo Hồng Kông. Đảo Hồng Kông thì có một cái vibe rất là trẻ, rất là hiện đại và sôi động nữa. Khách sạn của mình thì nằm ở khu North Point. Không có nhiều người review hay nhắc về khu này đâu, nhưng mà nó nằm khá là gần Vịnh Đồng La. Tuy nghe thì có vẻ không nổi tiếng, nhưng mà xung quanh vẫn có rất là nhiều hàng quán, cửa hàng tiện lợi và chỉ cách ga tàu điện khoảng hơn 100 đến 200 mét thôi mọi người ạ. Đây là khách sạn Hyatt Centric Victoria Harbour. Mình chọn phòng căn góc có cửa kính rộng và view toàn cảnh vịnh. Mẹo nhỏ cho mọi người là khi đặt phòng thì hãy tích vào chọn là ở phòng tầng cao nhé. Vì nếu không tích vào thì khách sạn có thể chọn cho mọi người tầng bất kỳ. Mà phòng này thì có cửa kính khá là to, xong rồi bên ngoài lại có cả đường cho ô tô đi qua ấy. Nếu mà ở tầng thấp gần mặt đường thì cảm giác buổi tối khi mà mọi người đi tắm hoặc là sinh hoạt ở trong ấy thì sẽ không được thoải mái cho lắm đâu. Mình được họ xếp cho ở tầng 16 và mình rất hài lòng với cái view này. Mình đặt phòng qua Agoda có giá là khoảng 7 triệu năm một đêm và phòng rộng 31 m². Có một cái gương rất to ở ngay cửa vào mọi người ạ. Đây là phòng của bọn mình từ cửa đi vào mọi người ơi. Đây, căn phòng của bọn mình sẽ là căn góc và view sang hai bên như thế này. Đây là từ phòng bọn mình nhìn ra này. Cái bồn tắm view ra đây. Ở dưới là cái cầu mọi người ạ. Đấy, rèm ở đây đóng tự động mọi người ạ. Nhưng mà cái chỗ đóng rèm thì nó ở tận đây, thế nên là muốn ra đóng chắc hơi vất vả ha. Khách sạn này thì có sẵn bàn chải này, kem đánh răng này. Ôi xinh thế. Anh ta làm những cái hộp này rất là xinh nha. Những cái đồ cần thiết ở trong nhà tắm thì ở khách sạn này đều có nha mọi người. Ở đây có cả tivi trong phòng tắm luôn mọi người ơi. Bạn chỉ ngồi đây xem tivi luôn. Trong phòng thì có cả máy pha cà phê. Để xem tủ đồ nào. Đây là một cái view có đầy đủ từ núi, cầu ở dưới, xe ô tô đang đi của mọi người, các tòa nhà cao tầng. Sau khi check in xong thì chiều nay nhà mình qua một cửa hàng bán đồ chơi tên là Hung Hinh Toys. Cửa hàng nhỏ nhỏ và nằm ở trong chợ, mình cảm giác là nó rất là local ấy, nhưng mà chồng mình thì bảo đây là một cửa hàng nổi tiếng. Và khi mình đến nơi thì mình thấy cũng khá đông khách. Khi về tìm hiểu thì mình mới biết đây là một cửa hàng bán lẻ và phân phối mô hình đồ chơi nổi tiếng và có trụ sở tại khu Loan Tể, cũng chính là nơi mà mình đang đi này mọi người. Thương hiệu này thì chuyên cung cấp đa dạng các loại mô hình nhân vật sưu tầm và xem mô hình tĩnh đến từ Nhật. Chồng mình thì rất là mê các cái mô hình này nên là phải đến đây để ngắm nghía và mua một vài món làm đồ lưu niệm. Chọn một đi. Con Miu ạ. Con Miu ạ, con rút ra. Đây, đây cái phố này. Ô robot mà bố thích kìa. 540. 谢谢。
Mua xong thì bọn mình tìm đường đến Kennedy Town. Đây là một thị trấn và khu phố nằm ở phía tây xa của đảo Hồng Kông. Nghe thì có vẻ rất là xa đúng không? Nhưng mà thật ra để đi từ khu khách sạn mình ở là Hyatt, đi qua vịnh Đồng La, Loan Tể rồi qua cả khu trung tâm, để đi đến đây thì nó chỉ rơi vào khoảng 9-10 cây số thôi ấy. Mình đi mất khoảng 20 phút gì đó là đến nơi. Việc đầu tiên khi đặt chân đến nơi là mình phải đi tìm cái chỗ để quay được cái cảnh rất là đặc trưng của Kennedy Town. Mình sẽ để tên của địa điểm này ở trên màn hình nên là mọi người cứ tra Google Maps thì sẽ tìm đến được nhá. Để có thể quay được cái cảnh đấy thì phải đến sân bóng này, nhưng mà lúc chưa đến thì mình cũng không nghĩ là đông như thế, mà mất công đến đây rồi thì thôi cũng tham gia vậy. Quay chụp thì chỉ có vài phút thôi nhưng mà phải đứng xếp hàng mất một lúc nha mọi người. Nói chung thì đây chỉ là một trải nghiệm quay phim chụp hình check in là chính, thế nên là ai cảm thấy không cần thiết lắm thì mình nghĩ là không qua đây cũng không vấn đề gì hết. Là cảnh này đây mọi người ơi. Tiếp đến thì bọn mình tìm quán cà phê Arabica nổi tiếng ở khu này để uống matcha và ngắm cảnh. Mình thấy là Arabica ở đây thì hơi bị nhỏ một xíu. Mọi người lên tầng 2 để có chỗ ngồi và view ra ngoài, nhưng mà có thể là sẽ phải xếp hàng nha. Thực sự mục đích chính khi đến với Kennedy Town là để mọi người ngắm cảnh, chụp ảnh check-in thôi. Ở đây thì nó có một cái vibe nhẹ nhàng, bình yên mà giống như một cái thị trấn ngắm ra biển ý mọi người. Nó mang một cái dáng vẻ kiểu chill thong thả hơn là sự xô bồ và nhộn nhịp ở trong khu trung tâm. Thế nên mình nghĩ đây cũng là một trải nghiệm khá là ok khi đến Hồng Kông. Chiều tối thì bọn mình quyết định là bắt Đinh Đinh để quay về khu Central. Đinh Đinh là loại tàu điện 2 tầng có thể nói là mang tính biểu tượng của Hồng Kông. Tên gọi của nó thì bắt nguồn từ chính tiếng chuông đặc trưng để cảnh báo mọi người đi đường. Tàu đã hoạt động từ năm 1904 và Đinh Đinh thì không có ở bên bán đảo Cửu Long mà chỉ hoạt động ở đảo Hồng Kông này thôi nha. Mình bắt tàu từ khu Kennedy và đây cũng là chặng đầu nên nhà mình lên tàu lúc còn khá là vắng và nhiều chỗ ngồi. Mọi người nên lên tầng 2 và chọn chỗ thật thoải mái để có thể ngắm cảnh bên ngoài được trọn vẹn nhất nhá. Còn đi thêm một vài chặng nữa thì tàu sẽ đông kín và không có chỗ ngồi nha. Quay đi con, quay đây. Sau khi về đến Kha Central rồi thì mình bắt tàu MTR quay về khu Tiêm Sa Thủy để đi ăn lẩu. Quán này thì nằm ngay gần khách sạn Oasis Avenue mà mình vừa mới check out sáng nay. Đây là một quán lẩu với style Hồng Kông mà mình thấy rất nhiều người đã review nên là mình cũng muốn đến ăn thử. Quán rất là rộng ha, và các bạn nhân viên ở đây thì cũng nhẹ nhàng giới thiệu các món cho nhà mình. Mọi người lưu ý khi ăn ở đây thì mình sẽ gọi món chứ không phải là buffet nha. Nhìn menu một hồi thì mình cũng không biết là phải chọn cái gì, thế nên là bạn nhân viên đã tư vấn cho nhà mình loại lẩu dễ ăn vì nhà mình có em bé. Đĩa thịt gà đầu tiên thì cũng được nhưng mà hơi nhiều mỡ mọi người ạ. Sau đó thì chúng mình có order thêm một đĩa có 3 loại bò và các viên bò nữa. Lưu ý là sau khi pha nước chấm xong thì họ sẽ bê luôn cái khay đó đi. Mình cứ tưởng là họ sẽ để đây để cho mình pha tiếp cơ. Tổng kết thì đây là một bữa ăn ngon và khá là no. Lúc cuối thì bọn mình vẫn còn dư lại một ít thịt gà nữa. Nhưng mà mọi người cũng nên lưu ý đó là cái khay nước chấm ban đầu cộng thêm với cả 2 cái đĩa ăn kèm kiểu dưa chuột bé xíu xíu này thì tính ra tiền Việt sẽ hết khoảng 300k nha. Nếu mà gọi thêm thì sẽ mất thêm tiền á. Nói chung thì đây cũng là một trải nghiệm nên thử, nhưng mà mình cũng thấy hơi xót ví một xíu. Tối nay thì bọn mình lên thử khu tập gym và bể bơi của khách sạn. Mình thấy là trong này cũng có khá nhiều dịch vụ, nhưng mà lịch trình của nhà mình hơi bị dày nên là không thể sử dụng được hết, thì cũng hơi phí ha. Đây là bể bơi vô cực và ban ngày thì có thể ngắm ra toàn cảng Victoria. Chắc chắn là sẽ rất là đẹp. Đến đây là kết thúc tập 2 rồi. Tiếp theo thì nhà mình sẽ đi Disneyland và thưởng thức các món ăn nốt những ngày cuối rất là ngon ở bên này. Mọi người hãy đón xem tập 3 của gia đình mình nha. Cảm ơn mọi người đã xem đến đây.